dàng vào một đêm trăng rằm sáng tỏ mà hòi nhau tại một khó trúc bên làng xúc để xây dựng hạnh phúc cho con. Xin mời cô dâu chú rể kết bái quý vị hello và chào các chú hòa không ạ. Xin chân thành thay mặt cho cô dâu chú rể xin chân thành cảm ơn tấm lòng của quý vị.